Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần, chương chiến Chân Khí Chi Hỏa. Trồng linh dược, đây chính là chuyện rất cần kinh nghiệm, hơn nữa cần chăm sóc tỉ mỉ. Bình thường người trồng linh dược tất cả đều là người luyện đan, đều là một ít lão đầu tóc bạc phơ. Người trẻ tuổi trồng linh dược đây chính là phi thường ít có. Thứ nhất, không có kinh nghiệm. Thứ hai, không có kiên trì. Phải biết có chút linh dược phải cần rất nhiều năm tháng mới có thể thành thục. Trầm Thiên Hổ cũng là lần đầu tiên thấy có một thằng nhóc chừng mười mấy tuổi muốn trồng linh dược. Bất quá hắn thấy Trầm Tường rất tự tin, công nhịn đau móc ra một cái túi đựng đồ. Nếu như ngươi đùa giỡn, ta sẽ đánh nát cái mông của ngươi đó. Cho ngươi trong vòng 1 tháng cảm thấy ngồi ghế là ác mộng. Trầm Thiên Hổ âm trầm nở nụ cười, làm cho Trầm Tường rùng mình một cái. 3.000 đại linh thạch. Nếu như ngươi không có tự tin để này 3.000 đại linh thạch này tăng gấp đôi, sau đó cũng đừng hỏi tiền ta. Trầm Thiên Hổ lấy ra một tấm ngân phiếu nói. Trầm Tường cười nhận lấy, nói rằng: Yên tâm đi, ta muốn trở thành luyện đan sư trẻ nhất Trầm gia. Trong lòng Trầm Thiên Hổ cả kinh, hắn tự nhiên bất hiện tại Trầm Tường đã không phải là Trầm Tường, không có linh mạch kia. Trong lòng hắn cũng âm thầm vui mừng. Nếu như đúng là nói như vậy sẽ làm cho Trầm gia càng cường đại hơn. Phải biết Trầm gia đã nhiều năm chưa từng sinh ra luyện đan sư. Trầm Thiên Hổ cười lớn một tiếng. Ha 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 ha, vậy thì cút nhanh lên. Nếu ngươi không làm ra điểm trò trống gì, ngươi chờ bữa đánh đi, ta đi giúp ngươi đáp lại dược ra. Trầm Tường bắt được 3.000 đại linh thạch, vội vã rời đi. Trầm Tường tu luyện Thanh Long thần công là một thuộc tính ẩn chứa sinh mệnh nguyên lực bàng bạc. Thanh Long chân khí đối với linh dược sinh trưởng có trợ giúp rất lớn. Huống chi bên trong Thanh Long thần công lại có một công pháp chuyên môn phụ trợ trồng linh dược là Long Tiên Công. Sau khi thi triển Long Tiên Công, liền có thể thông qua Thanh Long chân khí trong cơ thể ngưng tụ ra một loại chất lỏng thần kỳ. Dùng loại chất lỏng này có thể làm cho linh dược gia tốc sinh trưởng. Mà hắn tu luyện Chu Tước thần công có thể thả ra hỏa diễm. Đây chính là hỏa diễm thông qua tu luyện thần công mà có. Luyện đan tự nhiên là điều chắc chắn. Tứ tượng thần công bên trong bao hàm toàn diện, có rất nhiều pháp môn lợi hại. Chỉ là bởi vì thực lực Trầm Tường vẫn không có đủ nên không thể tu luyện. Lúc này Trầm Tường có 3.000 đại linh thạch, tương đương với 300.000 tiểu linh thạch. Nhưng như thế vẫn chưa đủ mua một hạt tẩy thủy đan phàm cấp trung phẩm. Có thể thấy được đan dược là đắt giá cỡ nào. Cũng không phải võ giả bình thường có thể ăn được, nên bán đan dược tiện nghi nhất cũng là như thế. Toàn bộ Ngọa Hổ Thành cũng chỉ có một chỗ chuyên môn bán đan dược, đó chính là Linh Đan Các. Đây là một kiến trúc 4 tầng, tuy lớn đến không tính được, nhưng đồ vật bán bên trong đều rất đắt. Hơn nữa, ở mặt sau Linh Đan Các còn có trang viên Trăm Mẫu, đó là địa phương chuyên môn trồng linh dược. Tuy Linh Đan Các không phải thế lực hình thức gia tộc, nhưng cũng không kém, bên trong cao thủ rất nhiều. Đại đa số
cũng là vì lưng đan dược mà tỏa chấn ở lưng đan cát, mà luyện đan sư bên trong thì được coi như là tổ tông. Dù sao đan dược rất ít ỏi nhưng chỗ tốt lại rất lớn, có thể làm cho võ giả tăng tu vi lên, tăng cường thực lực để thân thể trở nên cường đại hơn. Trầm Tường đưa tới bên trong linh đan cát. Ở bên trong này chung quanh đều tỏa khắp mùi thuốc thấm vào lòng người, làm cho người chọn mua đan dược trong này cảm thấy rất sảng khoái. Trong này có rất nhiều quầy hàng, mỗi quầy hàng bán đan dược cũng khác nhau, có chỉ bán lưng đan, có chỉ bán lưng dược. Trầm Tường đến trước đó, Tô Mỹ Giao nói cho hắn biết phải từ đan dược sơ cấp nhất bắt đầu luyện lên, cho nên hắn dự định trước tiên luyện chế phàm cấp hạ phẩm tôi thể đan. Loại đan dược này giá rất tiện nghi, một hạt khoảng chừng 700 đại linh tệ. Phàm võ cảnh tầng 4 trở xuống ăn vào đều có trợ giúp rất lớn. Vị công tử này, lưng đan là ở bên kia, nơi này chuyên môn bán lưng dược. Một nữ tử đứng quầy vui tươi nói rằng, người trong lưng đan cát cũng không phải rất nhiều. Trầm Tường đi dạo ở bên trong ngược lại cũng vô cùng đáng chú ý. Bất quá thái độ của người ở bên trong lưng đan cát vô cùng tốt. Mặc dù thấy Trầm Tường ăn mặc đơn sơ nhưng chắc chắn sẽ không coi thường, bởi vì bên trong lưng đan cát từng xuất hiện rất nhiều người thâm tàng bất lộ, bình thường đều là xem ra rất phổ biến. Ta muốn mua chút lưng dược non luyện chế tôi thể đan, không biết nơi này có bán nó hay không? Trầm Tường bước qua hướng về nữ tử mỹ lệ kia dò hỏi. Rất ít người đến mua cây non, bởi vì người có năng lực trồng lưng dược không nhiều, mà có năng lực trồng lưng dược thì bình thường không cần đến mua, bởi vì đa số bọn hắn đều phụ thuộc ở bên trong một thế lực lớn, phụ trách quản lý dược viên cùng luyện đan ở bên trong. Đây đều là nhân vật được thế lực một phương coi như bảo bối, rất ít đi ra làm việc. Nữ tử kia hơi kinh ngạc, bất quá vẫn là mang theo nụ cười ngọt ngào, nói rằng, đương nhiên là có. Luyện chế tôi thể đan cần 4 loại tài liệu, giá cả đều tương đồng. Cây non khá là tiện nghi, 100 đại linh thạch một gốc. Dược liệu cần thiết của tôi thể đan là thanh linh thảo, huyết nguyên hoa, huyền minh hoa, linh diệp thảo. Trầm Tường suy nghĩ một chút, nói rằng, cho ta 5 phần. 1 phần 400 đại linh mạch, 5 phần chính là 2.000. Trầm Thiên Hổ cho hắn 3.000 đại linh mạch, thạch lập tức mất đi hơn nữa. Đan dược này quả nhiên không phải người bình thường có thể chơi nổi. Nữ tử kia hơi cả kinh, nàng nghĩ không ra công tử nhà ai bên trong Ngọa Hổ Thành, tuổi còn trẻ liền bắt đầu tu luyện đan thuật, hơn nữa còn hiểu được trồng linh dược. Chờ một lát, ta liền đi lấy cho ngươi. Nữ tử kia cũng không lo lắng Trầm Tường nói giỡn với nàng. Người nói giỡn bên trong lưng đan cát cũng có, chỉ bất quá hậu quả rất nghiêm trọng. À, ai vậy ta? Một thiếu niên anh tuấn, mặc bạch y hào hoa phú quý, cầm trong tay quạt giấy từ trên thang lầu đi xuống, nhìn Trầm Tường khinh miệt mà nói, lầu trên linh đan cát là nơi bán đan dược cấp bậc càng cao hơn, người có thể đi tới đều là khách quý của linh đan cát. Lẽ nào con mắt của ngươi sinh trưởng trên mông, sinh trưởng ở trên miệng? Trợn tròn mắt nói phí lời. Trầm Tường bĩu môi nói, thiếu niên kia là Trầm Chấn Hoa,
Hắn và Trầm Tường cùng tuổi, cũng là người có tư chất thượng thừa, tuổi còn trẻ liền tiến vào phàm võ cảnh tầng 4. Hơn nữa, chuẩn bị tiến vào phàm võ cảnh tầng 5. Mặt Trầm Trấn Hoa lập tức đổi xanh. Trầm Tường, ta thừa nhận khi còn bé ngươi rất lợi hại, nhưng ngươi cũng không có lên mạch. Hiện tại một tay của ta liền có thể giải quyết ngươi. Hiện tại Trầm Tường chính là phàm võ cảnh tầng 5, mà kể người tầng 4 mạnh bao nhiêu đều tuyệt đối không phải là đối thủ của hắn. Hắn đương nhiên chỉ xem câu nói này như chuyện cười. Đây chính là Trầm Tường, tôn tử Trầm gia tộc trưởng. Có người nói hắn không có linh mạch, cũng có thể tiến vào phàm võ cảnh tầng 3. Xem ra đây đều là dùng đan dược rất lên thần. Một thiếu nữ tuyệt mỹ ở phía sau Trầm Trấn Hoa dùng ánh mắt xem thường quét nhìn Trầm Tường một chút. Trầm Tường nhận ra được cô gái này, đó là con gái của Ngọa Hổ Thành thành chủ. Thực sự là nghiêu má tầm má, không nghĩ tới con gái thành chủ sẽ nông cạn như vậy, ở chung một chỗ cùng một gia họa như thế. Tôi vừa đọc xong truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 9 Trân Khí Chi Họa. Tiếp theo chúng ta sẽ chuyển sang tập 10 của truyện Ngạo Thế Đan Thần với tựa đề Long Thiên Công. Xin mời các bạn đón nghe ở video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện.